Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 6, trong lúc Điển Linh Nhi tham gia trận tỉ thí của mình bị rơi vào thế hạ phong, thì ở dưới khán đài, Trương Tiểu Phàm bất giác có thể điều khiển pháp bảo trong tay, 5 lần 7 lượt giúp nàng chiến thắng trong trận đấu. Lúc này, tới phiên của đệ nhất mỹ nữ Lục Tuyết Kỳ, cho nên tất cả mọi người đổ dồn về đấu trường xung quanh nàng. Trương Tiểu Phàm cũng bị Tăng Thư Thư nhanh nhẩu kéo đi xem. Lục Tuyết Kỳ chỉnh lại quần áo, tay phải nhẹ nhàng nắm pháp quyết, đôi mắt xinh đẹp sáng ngời hướng lên phía trên đài. Phía dưới lôi đài, tiếng vỗ tay hoan hô vang lên như sấm, thanh âm vang dội. Trương Tiểu Phàm trong lúc không chú ý đã bị âm thanh đó làm cho ù hết cả tai. Trong lòng rất ngạc nhiên, không hiểu tại sao Lục Tuyết Kỳ lại được hoan nghênh như vậy. Tuy nhiên, lúc bản thân nhìn thấy hình dáng tuyệt đẹp đang bay trong không trung, thì tự nhiên trong lòng phát sinh một tình cảm khó kìm nén được. Quả nhiên là một thiếu nữ xinh đẹp hiếm có trên thế gian. Đối thủ trước mắt của nàng là Phương Siêu. Sau khi chào hỏi, cả hai bắt đầu cuộc tỉ thí, đồng thời phát động công kích về phía đối phương. Nhìn thấy pháp khí của Phương Siêu là tiên kiếm giống như Tề Hạo, Trương Tiểu Phàm đảo mắt nhìn xung quanh, quả nhiên không thấy Tề Hạo và Điển sư tỷ, không biết giờ này bọn họ đi đâu. Lúc này phía trên đài, trong phạm vi 3 thước xung quanh Phương Siêu, mặt đài đã được bao phủ một lớp băng mỏng. Phía dưới những đệ tử đứng gần lôi đài như Trương Tiểu Phàm, Tăng Thư Thư đều cảm thấy có luồng lãnh khí thổi thốc vào mặt. Thoáng một cái, tay trái Lục Tuyết Kỳ vung lên, đã thấy cầm trên tay thanh bảo kiếm màu xanh đeo phía sau lưng, chỉ thấy khuôn mặt ngọc ngà của nàng như phủ một làn sương khói. Kiếm vẫn chưa rút khỏi vỏ, nàng chỉ dùng thanh bảo kiếm màu xanh này đưa ra trấn giữ trước mặt. Thanh tiên kiếm màu trắng bạc của Phong Siêu dường như bị đập rất mạnh, lập tức dội ngược trở lại. Phương Siêu trên đài cũng như Thương Tùng đạo nhân ở phía dưới sắc mặt đại biến. Trong ánh mắt kinh ngạc của mọi người, chỉ thấy Tuyết Kỳ không chút nào đúng, nắm chặt pháp quyết, lập tức thanh bảo kiếm sắc xanh trong không trung, phát kiếm quang rực rỡ. Nàng không có cùng Phương Siêu dây dưa mà trực tiếp đánh bại hắn. Ngày hôm ấy, Lệ Trúc Phong không kể Trương Tiểu Phàm, trong 7 đệ tử xuất kích thì có 4 người thắng, 3 người thua. Tống Đại Nhân, Điển Linh Nhi, Hà Đại Trí và Đỗ Tất Thư đều tiến vào vòng trong. Tới đó, đang chuẩn bị đi ngủ thì hắn thấy Điển Linh Nhi lén lút ra ngoài. Đi theo tiếng gọi của trái tim, Tiểu Phàm phát hiện vị sư tỷ mình vẫn luôn ngưỡng mộ. Giờ khắc này, nàng cùng với Tề Hạo ở một chỗ, nắm tay nhau thấy non hẹn biển, khiến trái tim Tiểu Phàm như bị bóp nghẹt. Sáng hôm sau là ngày diễn ra của tỉ thí của Trương Tiểu Phàm. Mấy vị sư huynh tại Đại Trúc Phong đã dậy từ sớm, không khỏi cao hứng cá của kết quả trận đấu này của Tiểu Phàm. Nhưng mà khi hắn tiến vào trận đấu, không một người nào đi cùng Trương Tiểu Phàm. Có lẽ ai nấy đều cho rằng hắn là kẻ chẳng có hy vọng gì cả. Trương Tiểu Phàm đứng nguyên chỗ cũ, nhìn mấy vị sư huynh đi xa dần, trong lòng trở lên nỗi u uất khó nói. Rồi hắn chậm rãi đến trước cái bảng, xem xét lại kỹ càng một lượt. Hắn và Sở Dự Hồng đệ tử Chiêu Dương Phong được sắp xếp thi đấu ở lôi đài xa nhất, nằm vào vị trí quẻ trấn. Thế nhưng khi vừa bắt đầu, Sở Dự Hồng vừa phát động công kích, tiên kiếm trong tay Tiểu Phàm được Điển Linh Nhi tặng cho đã bị gãy làm đôi. Trương Tiểu Phàm lúc này có chút sang chấn tâm lý, nhưng mà rất nhanh ổn định lại tâm trạng. Hắn lấy ra Thiêu Hỏa Côn. Sâu trong lòng, hắn lại lờ mờ cảm thấy một tia hy vọng nhỏ nhoi, mỏng manh, hy vọng thành pháp bảo xấu xí này sẽ giúp hắn chứng tỏ được mình. Dưới đài lan tiếng hoan hô, đệ tử Chiêu Dương Phong chẳng ai là không mừng ra mặt, đây đó lẫn vào những tiếng la kinh ngạc nghe rất sát tai. Đột nhiên, Tăng Thư Thư xuất hiện, chẳng mấy may bận tâm đến 10 mấy ánh mắt thù địch bên cạnh. Y kêu hò, thương cho người bạn mới kết giao, tiếc là quy định của đại thí không cho phép giúp đỡ. Nếu không, với dáng vẻ căm phẫn sốt dục của Y, chắc chắn đã nhào lên võ đài rồi. Trên võ đài, ánh sáng vàng kim chói lọi đang dợp ánh nắng mới lên, huy hoàng lóa mắt. Sở Dự Hồng rất lấy làm đắc ý. Hắn cảm thấy tu vi của mình đã lên đến đỉnh cao xưa nay chưa từng đạt tới. Sau khi chiến thắng đối thủ không đáng nhìn, không đáng động tay này, tất sẽ khát vang tiến mạnh. Có khi cuối cùng lại giành được vòng nguyệt quế cũng chưa biết chừng. Nghĩ tới đây, khóe miệng Y không nén được, tuét ra nụ cười. Thiếu dương tinh kiếm càng tỏa lan rực rỡ, thấy trong vầng sáng bỏng rẫy, các thiếu niên kia đang đau đớn nhăn mặt, thậm chí còn nhăn nát cả môi. Đương khi tất cả mọi người đều chẳng nhìn rõ Trương Tiểu Phàm đâu nữa, thì Sở Dự Hồng, người đang đứng đối diện với Trương Tiểu Phàm, xung quanh làn ánh sáng rực rỡ tỏa ra từ thiếu thương tinh kiếm, thấy hắn ngẩng đầu lên, trợn to mắt. Một luồng băng lạnh vô hình không biết từ đâu nhanh chóng lan rộng ra. Sở Dự Hồng thấy thanh Thiêu Hỏa Côn đen đủi kia bỗng như sống dậy, hắc khí đằng đằng. Hạt châu gắn đầu gậy tỏa rực thanh quang chiếu lên mình Trương Tiểu Phàm. Đến đây thì cũng hết tập 7 rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.